Mến chào các bé. Hôm nay chúng ta sẽ đến với một câu chuyện cổ tích Việt Nam mới. Và câu chuyện được mang tên Bà Chúa Ngọc. Các bé cùng lắng nghe nha. Ngày xưa, ở xã Đại Nam gần Cù Lao, Huân tỉnh Khánh Hòa, có một đôi vợ chồng già không có con cái. Ông bà ở trong một căn nhà lá dựng bên vách núi, làm nghề trồng dưa. Năm ấy đến đậu dưa chín, sáng nào ra thăm ruộng, ông bà cũng thấy dưa bị hái trộm. Lạ một điều, chỉ có một quả dưa lớn nhất, đẹp nhất là bị hái. Nhưng kẻ trộm không ăn mà cũng chẳng mang đi. Quả dưa còn nằm ở một chỗ trống, nhưng bưng lên đã thấy bị nổ. Thấy sự lạ, hai ông bà bèn bàn nhau cất công để ý rình. Rồi một đêm trăng sáng, họ đến nấp vào một bụi cây cạnh ruộng. Gần đến nửa đêm, bỗng đầu có cô gái trạc độ 13, 14 tuổi tự nhiên hiện ra ở giữa ruộng dưa. Cô gái rón rén đi, nhìn ngắm từng quả dưa một, rồi sau đó hình như đã chọn được một quả ưng ý nhất thì cúi xuống hái lên. Cô ngắm đi ngắm lại mãi, rồi tìm ra một chỗ trống, tung quả dưa từ tay bên này sang tay bên kia. Và cứ thế, một lúc lâu, sau lại ôm lấy quả dưa mà ngắm nghía mãi không biết chán. Đúng lúc ấy, từ chỗ nấp, hai ông bà chạy ùa cả ra, nắm ngài lấy tay cô gái. Còn cô gái tuy không chạy trốn kịp, nhưng cũng chẳng tỏ ra có chút gì sợ hãi. Cô trả cho họ quả dưa, và khi được hỏi thì cô lễ phép trả lời: cô là con nhà nghèo, không có cả cha lẫn mẹ. Nhà cô ở cách đây rất xa, và cô cũng chẳng nhớ được quê hương mình ở đâu. Thấy cô gái dễ thương, lại nghĩ mình không có con cái, nên ông bà bàn nhau nhận cô về làm con nuôi. Rồi cả hai cùng nói với cô gái. Còn cô gái thấy cử chỉ, lời lẽ của hai ông bà đều chân thành, thì cô im lặng lắng nghe và suy nghĩ. Rồi sau đó nhận lời. Cô theo họ về nhà. Sáng hôm sau, hai ông bà sửa lễ gia tiên, rồi hai bên chính thức nhận nhau là bố mẹ và con cái. Từ đấy, trong ngôi nhà của họ, không khí vui vẻ đầm ấm hẳn lên. Hai ông bà hết lòng yêu thương chăm sóc cho cô. Còn cô thì cũng rất mực yêu thương kính trọng bố mẹ. Một hôm, trời đổ cơn mưa lớn, nước lũ ở thượng nguồn tràn về miên man, khiến cho mọi người đều ở trong nhà, không ai đi làm được cả. Bố mẹ cô lẽ dĩ nhiên là rất lo lắng, mong sao cho nước mau cạn để cây cối khỏi bị chết úng. Thì cô do tính tình còn trẻ dại, lại thích nô đùa. Rồi cô xuống bên mé nước cày đá lên, xếp chúng thành một hòn núi giả, lại đi tìm những cành lá gãy cắm vào xung quanh để chơi. Thấy vậy, ông bà bực quá, nghĩ rằng con cái chẳng hiểu được lòng bố mẹ, bèn lên tiếng trách cứ rồi la mắng. Nào ngờ cô gái thấy tủi thân quá, bèn lủi ra đầu nhà, đứng khóc một mình. Một lúc lâu sau, nhưng lúc bố mẹ không ai để ý, cô lại lén ra khỏi nhà, rồi mang theo những dãy đất cao, đi ra phía bờ biển. Cũng lúc ấy, dập dềnh bên mé nước có một cây gỗ kỳ nam, không biết trôi từ đâu đến. Cô gái còn khóc hồi nữa, rồi nhìn quanh nhìn quẩn, thấy mình hoàn toàn lẻ loi, cô đơn. Cô bèn nhảy luôn lên cây gỗ,
Và một điều kỳ lạ xảy ra. Cô gái đã nhập thân vào cây gỗ dập dềnh ở đấy một lúc nữa, như có điều gì còn ghi nhớ và lưu luyến. Rồi sau đó theo sóng biển trôi mãi lên phương Bắc. Ông bà bố mẹ nuôi cô gái đang bận việc chẻ củi và may vá ở trong nhà, tưởng con khóc rồi chơi ở ngoài đầu hồi, nên cũng không để ý. Đến mãi sau, khi lên tiếng gọi thì chẳng thấy con đâu nữa. Hai ông bà bèn nháo nhào đi tìm, nhưng khắp chốn cùng nơi cũng vẫn biệt vô âm tính. Nước lụt mênh mang như thế lại đen cuộn chảy mãi ra biển. Họ cho là con gái sảy chân đã trôi ra biển mất rồi. Thế là ông bà gào thét, khóc than thảm thiết. Sau đó làm lễ cúng chay cho con. Và từ đấy trở đi, sống âm thầm, rầu rĩ cho đến cuối đời. Còn cây gỗ Kỳ Nam, sau một hồi dập dềnh rồi trôi lên phương Bắc, và cứ thế trôi mãi, đến khi sóng lặng gió yên thì đã trôi được cả ngàn dặm đường và dạt vào bờ. Một buổi sáng, dân địa phương họ ra bờ biển, vô cùng ngạc nhiên thấy có cây gỗ lạ rất đẹp trôi từ đâu đến. Họ bảo nhau mang thần chảo ra buộc rồi cùng kéo lên bờ. Nhưng hàng trăm người xúm vào mà cây vẫn không nhúc nhích. Họ bèn đóng cọc ghim lại để tìm kế sách khác. Và cũng từ đấy, dường như ngay tức khắc, tiếng đồn về cây gỗ kỳ lạ đã lan ra khắp cả vùng. Hoàng tử ở phương Bắc bấy giờ vào tuổi kén vợ, đang đi chu du khắp chốn cùng nơi để tìm cho ra một người ưng ý. Khi đến vùng này, nghe chuyện cây gỗ kỳ lạ, chàng cũng tò mò tìm đến. Thấy cây gỗ đẹp thì có đẹp, nhưng cũng không lớn lắm, mà sao cả trăm người kéo không được, thì chàng lấy làm lạ lắm. Cũng vẫn là tò mò, chàng xắn tay áo lên, bảo mọi người cho mình kéo thử một cái xem sao. Vì chiều ý của hoàng tử, mọi người lui cả ra. Nhưng thật vô cùng bất ngờ, khi hoàng tử vừa cầm thần co tay lại thì cây gỗ cũng lập tức chuyển động, rồi dần dần theo sức kéo mà tiến vào bờ. Đến khi chạm đất, hoàng tử kéo mạnh một cái nữa thì cây hoàn toàn đã nằm trên bãi biển. Mọi người vô cùng phấn khởi, vỗ tay reo hò không ngớt. Xong xuôi, sau khi hỏi ý kiến dân làng, hoàng tử cho quân lính đem cây gỗ về kinh đô. Về phía dân làng, tuy cũng có người còn tiếc rẻ, nhưng đa phần cho rằng đưa cây gỗ về kinh là hợp lý hơn, vì như vậy tất cả bàn dân thiên hạ sẽ đều được chiêm ngưỡng. Còn về phía hoàng tử thì cũng chẳng có vui mừng nào hơn. Chàng cho là có cơ duyên, bèn không tiếp tục đi tìm vợ nữa, mà cùng quân lính trở về kinh cùng với cây gỗ. Khỏi phải nói, khi về đến kinh đô thì mọi người, mọi nơi nghe tiếng, nao nức tìm đến xem đông như thế nào. Nhưng rồi sự kiện ấy cũng mau chóng qua đi, bởi lẽ mọi người nhìn mãi rồi cũng chán. Vì cây đẹp thì có đẹp, nhưng chẳng thấy có biểu hiện gì là lạ lùng cả. Mà dân chúng cần là sự lạ lùng, xưa nay chưa từng có, chứ không phải là một cái cây đẹp. Chỉ riêng có hoàng tử, do chính tay mình đã chứng kiến và thực hiện được một điều kỳ diệu, nên còn giữ mãi trong lòng sự vui mừng và niềm mong đợi. Khi mọi người đã xem chán xem chê đến mức không còn ai tiếc xem nữa,
thì hoàng tử mới sai quân lính đem cây về trước Đông Cung để hàng ngày được nhìn ngắm và gần gũi với cây. Cây quả là đã có tình ý với hoàng tử thật. Từ đó trở đi, mỗi đêm trăng sáng, hoàng tử bỗng thấy trong thân gỗ bước ra một người con gái xinh đẹp tuyệt trần, và cùng lúc là mùi hương thơm ngào ngạt tỏa ra theo mỗi bước chân của nàng. Mê mẩn trước người đẹp, hoàng tử vội vàng chạy tới, nhưng lần nào cũng vậy, hễ cứ giáp mặt là người con gái lại biến ngay vào trong thân gỗ. Sau vài lần như thế, hoàng tử đã nghĩ ra được một cách. Cũng khá đơn giản chứ chẳng có gì ghê gớm lắm. Chàng cho mấy người lính hầu đứng nấp ở xung quanh, còn tự mình cũng nấp sau ở gần đấy. Khi cô gái vừa xuất hiện thì hoàng tử đã bước ra nắm chặt lấy tay nàng, và mấy người lính cũng lập tức khiêng cây gỗ đem giấu biến đi. Hoàng tử bảo cô gái hãy vui lòng vì chàng mà ở lại. Cô gái mới e lệ cúi đầu. Thế rồi, ngay lúc đó, chàng dẫn nàng đến trình với đức vua cha và hoàng hậu, kể lại hết đầu đuôi ngọn ngành, và xin phép cha mẹ hãy tác thành cho họ. Nhà vua lắng nghe rồi nói: được, để xem. Xong cho gọi thị nữ đưa nàng về phòng riêng, còn hoàng tử thì trở về Đông Cung. Sáng hôm sau thiết chiều, nhà vua cho triệu quan thái bốc lại để bói xem điều lành điều gỡ thế nào. Sau khi nghe tấu trình là quẻ đại phúc, nhà vua cả mừng, rồi ngay sau đó cho cử hành đại lễ để hoàng tử sánh duyên cùng cô gái. Từ đó, cuộc sum vầy của đôi trai gái diễn ra thật vô cùng êm ả, hạnh phúc. 3 năm sau, họ sinh được một gái và một trai. Tưởng rằng cuộc tình duyên ấy sẽ mặn nồng mãi mãi, đến lúc đầu bạc răng long. Nào ngờ hoàng tử cũng là kẻ bạc tình, chỉ chung thủy được có mấy năm đầu. Khi vợ đã có con thì chàng ta đâm ra hay chơi bời chứ chẳng quan tâm được như trước. Nay rượu, mai cờ bạc, rồi đi dông dũi khắp nơi, không chú ý gì đến việc dạy dỗ con cái. Nàng đã nhiều lần khuyên can, nhưng chàng vẫn chứng nào tật ấy, làm nàng rất chán nản. Vì vậy, ở trong hoàng cung, sống giữa nhung lụa, kẻ hầu người hạ không thiếu, mà nàng cảm thấy bơ vơ, rồi buồn tủi xót xa. Chỉ muốn tìm cách bỏ đi, không chút luyến tiếc. Bởi vì con người ta vốn là vậy, nên dẫu là thần thánh, thì khi tình yêu đã hết, tất cả sẽ chỉ là vô nghĩa. Thế rồi một hôm, nhân khi hoàng tử bỏ đi chơi lâu ngày, nàng tìm thấy cây kỳ nam mà khi trước bọn lính đã đem giấu biệt. Nàng gọi hai con đến, rồi đọc một câu thần chú. Thế là cả ba mẹ con cùng nhập vào cây kỳ nam. Cây kỳ nam tự chuyển động, rời khỏi hoàng cung, rồi lăn xuống sông. Từ sông, kỳ nam dòng nước trôi xuôi ra biển. Biển lúc ấy bỗng nhiên nổi luồng gió trái, và theo chiều gió, cây kỳ nam trôi mãi, cuối cùng trở lại biển phương Nam. Đến đúng trước Cù Lao Huân thì gió lặng, và cây kỳ nam dừng lại. Cây trôi vào sát mép nước. Từ thân cây, cả ba mẹ con bỗng chốc hiện ra, bước lên bờ, rồi trở về nhà cũ. Cả hai ông bà cha mẹ nuôi lúc ấy đều đã mất. Nhà vắng vẻ tiêu điều. Ba mẹ con bắt tay nhau ngay vào việc dọn dẹp sửa sang cửa nhà, lập bàn thờ cha mẹ,
ông bà tổ tiên, rồi cùng nhau làm ăn sinh sống với dân làng. Từ đấy trở đi, quê hương, vùng Cù Lao Huân mỗi ngày một thêm ấm no trù phú. Thế rồi, đến một hôm, giữa lúc trời quang mây tạnh, trước sự chứng kiến và ngạc nhiên của mọi người, cả ba mẹ con cùng bay vút lên trời. Ở phương Bắc, hoàng tử đi chơi về thấy vợ con mất tích. Tìm cái kỳ nam ngày trước thì cũng chẳng thấy đâu. Chàng hối hận vô cùng, lòng tự nhủ lòng sẽ tìm ra bằng được ba mẹ con, dẫu có phải đi xuống tận địa ngục. Khi xưa, lúc ở bờ biển, chàng có nghe dân chúng nói cây gỗ này trôi từ biển phương Nam lại. Thế là hoàng tử vào từ biệt vua cha và hoàng hậu, rồi cùng một số gia nhân, binh lính và thủy thủ xuống thuyền, dông buồm vượt biển hướng về phương Nam. Khi thuyền vừa đúng đến cửa Đại Nam, thì bỗng đâu một trận cuồng phong dữ dội nổi lên. Thuyền đắm, cả hoàng tử cùng gia nhân thủy thủ đều chìm sâu xuống đáy nước. Nhưng khi cơn bão tan, thì tự nhiên biển ở chỗ ấy cũng nổi lên một mồ đá nhỏ, vượt cao khỏi mặt nước. Trên mặt mồ đá có những hình thù ngoằn ngoèo, tựa như những hàng chữ nổi. Từ bao đời nay, đã có nhiều người hay chữ và kiến thức uyên bác đi thuyền tới đó, nhưng chưa ai đọc được đấy là những chữ gì. Và có lẽ như thế nên có thể cho rằng những điều bí mật của thiên cơ chắc còn lâu người ở dưới trần gian mới có thể hiểu thấu được hết. Ba mẹ con nàng tiên đã về trời, nhưng từ đó đến nay vẫn thường hiển linh ở các nơi gần xa quanh vùng cửa Đại Nam, vùng Cù Lao Huân, Cù Lao Yến. Vì vậy, dân đi biển, đi đánh cá, đi tìm Tổ Yến vẫn thường bài lễ vật, thắp hương, rồi hướng mặt lên trời cao cầu xin sự che chở, phù hộ độ trì của nàng tiên, mà từ đó trở đi được kính cẩn tôn xưng là Bà Chúa Ngọc. Bà Chúa Ngọc còn được gọi là Bà Chúa Tiên hay Thánh Mẫu Thiên Gia Na, theo cách gọi của người Chăm-ba, một dân tộc đã định cư lâu dài ở vùng đất này. Từ Huế đến Nha Trang, ở đâu cũng có điện thờ Bà Chúa Ngọc. Triều Nguyễn có sắc thượng phong cho bà là Hồng Nhân Phổ Tế Linh Ứng Thượng Đẳng Thần. Tại Nha Trang có tháp lớn cao 6 trượng để thờ Bà Chúa Ngọc, lại có cả những tháp nhỏ xung quanh để thờ hoàng tử, 2 người con và 2 ông bà bố mẹ nuôi. Bia đặt trong tháp lớn do chính tay quan đại thần Phan Thanh Giảng thời Tự Đức soạn. Trước kia, hàng năm Triều Nguyễn đều ủy thác cho bộ lễ về đây làm lễ quốc tế. Và câu chuyện sự tích về Bà Chúa Ngọc đến đây là hết rồi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bé nha.